Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Hôm nay là ngày mùng 2 tháng Giêng năm Tân Sửu. Tín chủ con tên là Nguyễn Văn Nam cùng toàn gia kính bái. Hiện cư ngụ tại 45 ấp 3, xã Phú Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Con kính lạy các cụ, tổ khảo, tổ tỷ, bá thúc, đệ huynh, cô dì, tỷ muội và các hương hồn nội tộc, ngoại tộc. Con kính lạy các vị tổ bá, tổ thúc, tổ cô, các vong linh phụ thờ theo tiên tổ. Nay nhân ngày đầu xuân năm mới, con đọc bài cúng mùng 2 Tết tháng Giêng năm Tân Sửu 2021. Toàn gia chúng con xin được chuẩn bị hương hoa, cơm bạc lòng thành, tạ dâng trước án. Chúng con xin được tạ ân đức trời cao biển rộng của tổ tiên đã phù hộ, che chở cho chúng con năm qua, tai qua nạn khỏi. Chúng con kính lạy mời vong linh tổ tiên cùng về thụ hưởng lễ vật, nguyện cầu cho chúng con một năm mới bình an vô sự, công việc hanh thông, mọi sự tốt lành. Con xin kính cáo. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Nam mô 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 Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Từ Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Hôm nay là ngày mùng 2 tháng Giêng năm Tân Sửu. Tín chủ con tên là Nguyễn Văn Nam cùng toàn gia kính bái. Hiện cư ngụ tại 45 ấp 3, xã Phú Mỹ, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Con kính lạy các cụ, tổ khảo, tổ tỷ, bá thúc, đệ huynh, cô dì, tỷ muội và các hương hồn nội tộc, ngoại tộc. Con kính lạy các vị tổ bá, tổ thúc, tổ cô, các vong linh phụ thờ theo tiên tổ. Nay nhân ngày đầu xuân năm mới, con đọc bài cúng mùng 2 Tết tháng Giêng năm Tân Sửu 2021. Toàn gia chúng con xin được chuẩn bị hương hoa, cơm bạc lòng thành, tạ dâng trước án. Chúng con xin được tạ ân đức trời cao biển rộng của tổ tiên đã phù hộ, che chở cho chúng con năm qua, tai qua nạn khỏi. Chúng con kính lạy mời vong linh tổ tiên cùng về thụ hưởng lễ vật, nguyện cầu cho chúng con một năm mới bình an vô sự, công việc hanh thông, mọi sự tốt lành. Con xin kính cáo. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật.